Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Có nhiều bạn gửi tới Dr. Vet câu hỏi dê cái lên giống khi nào? Những biểu hiện bên ngoài làm sao thấy được dê cái chuẩn bị cho phối giống? Nuôi dê sinh sản có thành công hay không? Người nuôi phải nắm được những kỹ thuật. Sau đây, Dr. Vet sẽ giải đáp cho các bạn về cách nhận biết dê lên giống và thời điểm lựa chọn phối giống thích hợp cho dê sinh sản đạt hiệu quả tốt nhất. Trung bình dê nuôi tới 6 đến 8 tháng tuổi, tùy giống sẽ lên giống lần đầu tiên, bỏ qua 1 đến 2 lần động dụng đầu tiên mới cho phối giống. Cần nhận biết đúng các dấu hiệu khi dê lên giống để căn phối giống đúng thời điểm. Biểu hiện động dục ở dê: dê biếng ăn, có khi bỏ ăn, bồn chồn, nháo nhác, ngoác đuôi, đi tiểu nhiều, kêu be be tìm đực, ve vãn, quấy rầy. Nếu đang tiết sữa sẽ bị giảm hay nhảy chồm lên lưng con khác, sau đó đứng yên cho con khác nhảy lên. Âm hộ sưng to, mọng đỏ, nước nhờn chảy ra. Đó là thời điểm phối giống thích hợp nhất. Chu kỳ động dục của dê biến động từ 18 đến 24 ngày, trung bình là 19 đến 21 ngày. Thời gian động dục kéo dài từ 1 đến 3 ngày. Thời điểm phối giống thích hợp: phối giống trước 12 giờ là quá sớm, phối giống sau 36 giờ là quá muộn. Thời điểm phối giống thích hợp nhất từ 18 đến 36 giờ kể từ khi bắt đầu động dục. Khi dê cái đứng yên cho con khác nhảy lên, giai đoạn mê ỉ, âm hộ sưng to, mọng đỏ, nước nhờn chảy ra. Vì vậy nên cho dê phối giống 2 lần trong ngày động dục. Phát hiện động dục vào buổi sáng thì phối giống vào buổi chiều và ngược lại. Ngoài việc chọn lọc, ghép đôi giao phối cho thích hợp, tránh đồng huyết, thì việc cho dê giao phối đúng thời điểm là hết sức quan trọng. Để phát hiện động dục và xác định thời điểm phối giống thích hợp, người ta thường sử dụng đực thí tình để kiểm tra. Đực thí tình có thể được giải phẫu kéo dương vật lệch sang một bên, hoặc đơn giản bao dương vật nằm ở một tấm vải buộc vào bụng. Đồng thời phải có sổ sách theo dõi phi giống để ghi chép ngày phối, kết quả phối giống và dự định ngày đẻ để đỡ đẻ cho dê. Với dê sau khi đẻ khoảng 1 tháng là dê động dục trở lại, nhưng không nên phối giống sớm, chỉ nên phối giống lại khi dê đã đẻ 1,5 đến 2 tháng, khi mà cơ quan sinh dục đã hoàn toàn hồi phục. Nếu bị sót nhau, viêm nhiễm đường sinh dục thì phải chờ đến chu kỳ sau khi đã điều trị khỏi bệnh. Riêng với dê đực giống, sau 3 tháng phải nuôi tách riêng và chỉ cho phối giống khi đủ 11 đến 12 tháng và đạt được trọng lượng quy định của giống. Tuyệt đối không nhốt dê đực giống trong đàn dê có chửa và dê vắt sữa, vừa tạo thêm tính hăng, vừa tránh mùi hôi của đực giống hấp thụ vào sữa và dê cái ít bị sảy thai. Phối giống tự nhiên thì tỷ lệ đực cái thích hợp thường là 1/20 đến 30. Khi khả năng phối giống đậu thai đạt dưới 60% và trên 6 năm thì lên loại thải đực giống. Tuyệt đối không cho dê đực phối giống với dê cái có quan hệ là anh chị em ruột hoặc con cháu của dê đực giống đó. Dê cái mang thai khi không có dấu hiệu lên giống sau 17 đến 21 ngày phối giống. Đây là dấu hiệu rõ ràng nhất. Trên đây, Dr. Vet vừa giải đáp cho các bạn về cách nhận biết dê lên giống và thời điểm lựa chọn phối giống thích hợp cho dê sinh sản đạt hiệu quả. Nếu các bạn cần hỗ trợ hoặc tư vấn, các bạn hãy liên hệ đến số hotline của kênh. Đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức bổ ích về dê cừu hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại!